Mến chào bà con cô bác cùng các bạn ở khắp mọi nơi gần xa nha. Hôm nay ngày cuối tuần đó, mình ghé qua Home Depot để mà mua ít đồ dùng cho gia đình. Tiện dịp cũng muốn quay chia sẻ lại đến tất cả bà con cô bác mình cùng xem và biết về cái chuỗi cửa hàng này nha. Home Depot cũng là một cái chuỗi cửa hàng rất là nổi tiếng ở Mỹ đó, chuyên về bán đồ gia dụng, đặc biệt là những cái hàng xây dựng, nói chung là đủ các loại luôn á, từ lớn cho đến nhỏ, từ cái đinh nhỏ xíu cho đến những cái món hàng lớn nhất đều có ở đây. Và đặc biệt là ở nơi đây bán rất là nhiều cây giống, bông hoa, đất trồng và các loại chậu trồng cây này kia đó. Nói chung chẳng thiếu thứ gì hết đó. Và cũng là một cái chuỗi cửa hàng rất là nổi tiếng ở Mỹ đó. Và đặc biệt hôm nay mình ghé qua đây và cũng quay lại chia sẻ đến tất cả bà con mình cùng xem và biết về cái chuỗi cửa hàng này nha. Thật sự rất là tuyệt vời luôn á. Và lời đầu cho mình gửi lời cầu chúc đến cả nhà luôn nhiều sức khỏe và niềm vui trong cuộc sống nha. Và bây giờ mời tất cả bà con cô bác mình cùng đi xem nha. Trước hết mình sẽ quay sơ lược qua cái khu mà bán cây giống, các loại bông hoa, hạt giống này kia đó, để bà con mình cùng xem vui. Và sau đó thì chúng ta sẽ đi vào bên trong cái nơi mà bán đồ gia dụng đó. Nói chung là các loại điện máy, gỗ, xây dựng này kia, nói chung là đủ loại hết, sơn, rồi nhiều thứ lắm, tủ lạnh, máy giặt, nói chung ở đây chẳng thiếu thứ gì hết đó. Đặc biệt là ở đây bán những cái barbecue đó, rất là tuyệt vời. Nếu mà ai thích mua barbecue để ngoài trời đó thì mình đến đây mình mua. Những cái barbecue ở đây đẹp lắm. Và bây giờ mời tất cả bà con cô bác mình cùng đi xem nha.
đây là một vài nét chia sẻ về cái cửa hàng Home Depot ở thành phố San Jose đến tất cả bà con cô bác mình cùng xem và biết về cái cửa hàng này. Và video cũng tương đối dài, mình xin phép được dừng ở nơi đây nha. Xin kính chúc tất cả bà con cô bác cùng các bạn luôn có nhiều sức khỏe và niềm vui trong cuộc sống nha. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở nhiều video sau nha. Và mình cũng muốn nhắc lại cái Home Depot này nằm ở trên đường Torrey thuộc thành phố San Jose, miền Bắc California. Và xin kính chào tạm biệt nha.